chào các bạn. Sawadika. Hôm nay là một ngày mới thì bây giờ mình đang trên đường tới ga tàu. Vì vé thì được mua trước một ngày nên mình phải đến sớm, dậy sớm hôm nay, và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở ga tàu nha. Bây giờ mình đã đến bến tàu rồi nha mọi người. Sawadika. I want to go to Hua Hin. Hua Hin? When? Tomorrow. Tomorrow. Yeah. Can I have the second class, please? Okay. 7:50. 7:50. Going to Hua Hin 12. Hua Hin. Okay, I want to choose Yeah. second. You get there. Inside any window. Okay, thank you. Khun ca. Đó, mình đi vô thì trời ơi, có người hướng dẫn rất là dễ thương luôn. Báo với mình là vẫn còn vé đi thành phố Hua Hin nha mọi người. Nên thành ra bây giờ mình chỉ có xếp hàng để mua vé là được. Lưu ý mua vé thì tất cả phải bằng tiền mặt nha. Tới lượt mình mua vé rồi. Hello, I want to go to Hua Hin.อันนี้ซื้อตั๋วจ่ายเงินสดไหมคะถ้าจ่ายเงินสดตัดมันตรงนี้ได้นะ Mình vừa mới đi xuống ngay cái ga tàu đây nha mọi người. Quyết định là đi về khách sạn bằng MRT. Thì hôm nay mình mới thấy, nhìn kỹ hơn, đi chậm hơn thì mới biết là mấy cái bảng ở đây là toàn về các sự kiện và lịch sử của Thái Lan đó mọi người. Mình nghĩ rằng đây là một cái cách Thái Lan quảng bá các thông tin về lịch sử cũng như là du lịch rất là tốt của đất nước này. Mọi các thông tin này đều có bằng tiếng Thái và bằng tiếng Anh ở trên tường hết. Và điều mình cực kỳ rất là bất ngờ ở đây đó là cái cơ sở hạ tầng của giao thông công cộng ở Thái Lan cực kỳ là phát triển và thuận tiện luôn đó mọi người. Ở đây có luôn cả vận chuyển JNT luôn đó mọi người. Mình đoán là mọi người chỉ cần mang tới đây đóng gói để ở đây thôi thì là sẽ có người vận chuyển tới lấy hàng đi. Ngày mai là mình đi Hua Hin thì trên đường về khách sạn đó, mình thấy ở đây có một tiệm giặt đồ bằng đồng xu á. Chúng ta chỉ cần bỏ tiền vào trong đồng xu thôi. Bỏ đồng xu vào trong mấy cái máy này thì sẽ giặt đồ rất là sạch nha mọi người. Mỗi lần giặt ở đây là tốn 30 bạc thôi à. Đó. Thời gian giặt là trong vòng 25 phút. Anh chủ đây rất là dễ thương luôn, giới thiệu cho bọn mình tất cả các quy trình. Ngoài ra là nếu mà mình không có dầu kia bột giặt hay là nước xả thì các bạn có thể mua ở cái thùng này nha, 5 bạc cho một gói. Hoặc là đổi tiền ở đây. Nếu mà máy này không đổi tiền được thì mình có thể đổi tiền trực tiếp với anh chủ ở đây luôn. Thank you. Thank you. Bây giờ mình cho ra giặt đóng đồ này của mình nha. Wait a minute, ok. Trời ơi, anh
Okay. Star. Yeah. 24. Here. Yes. Okay. Thank you. Bây giờ sẽ đi kiếm các tiệm ăn, quán ăn ở gần cái Marti này cho việc thuận tiện đi tới ga tàu của mình. Mọi người ở đây bán đồ ăn phần nè. Mình sẽ quyết định mua đồ ăn ở đây làm bữa trưa của mình. Đâu rồi? Tiền đâu rồi trời ơi. Cái ví đâu rồi nhỉ? This one how much? 35 baht. 35 baht. 39 that one. One. À, 35 baht. with rice. Sorry. Rice. With Rice. with rice. 125. Two. I need 25. Ok. Trời ơi, bán đông lắm luôn á, quá trời người xếp hàng á mọi người. Một nùi luôn. Mà cũng dễ thương. No, I'm Vietnamese. Mấy chai chai này ạ? Chai đó có phải không? Chai cỏ thì 65. Chai cỏ. Thank you, thank you. Rồi, mình mua xong rồi đó mọi người ơi. Bây giờ mình đi về lại bên khách sạn ăn trưa đây. Đấy, đây là từng giày thức ăn của mình. Ui, cẩn thận xem. Đây là cái tiệm game đó mọi người, internet game đó. Tiệm máy tính chơi game mà giống của Việt Nam mình á. Lần nào mình đi sang á, mình cũng thấy hết. Buổi chiều là nhiều người chơi lắm luôn. Rồi nhìn bên trong xịn sò lắm nha. Mình quay gì người ta chửi ông ta, sợ quá à. Đấy rồi, xịn lắm luôn á. Trời ơi, ghế kìa, ghế nệm luôn. Ăn thử cho mọi người. Mà để ăn á thì nghe nói là rất là cay. Nên mọi người, đây là đồ cay đó, để mình ăn thử xem. Thịt gà mọi người, thịt gà nấu với ớt chuông á, đây nè. Đây là bánh và nước mình vừa mới mua nè. Thì nghe đây là sô-cô-la đá đang rất là khát luôn nên mua. Còn hai cái bánh này nè thì mình sợ là lúc mà mình xuống ga tàu thì cũng đi 4-5 tiếng, lúc đó thì gần buổi tối rồi đó. Thế là sợ không có gì ăn tối nên thật ra mình mua để dành một cái bây giờ ăn trưa với một cái ăn tối. Thôi bây giờ mình đi vô ga tàu thôi. Đây. Còn ở đây nè có hai cái chị mà hướng dẫn mình không bước đó, nhân viên hỗ trợ thanh tàu rất là dễ thương luôn. Cảm ơn Nga. Hôm bữa hỗ trợ mình mua tàu đi, hỗ trợ mình cái thông tin mà đi tàu tới tàu của Hua Hin á. Nói chung đây là một điểm mà mình rất là yêu thích ở Thái Lan, mọi người rất là dễ thương, tốt bụng đó. Lúc nào cũng cười hết. Điều này là mình rất là yêu thích Thái Lan luôn. Bây giờ đi vô trong đây, đợi tới tàu rồi đi thôi.